Xin chào mọi người, cô Hằng đây. Nào vào học với cô nhá. Mời tất cả mọi người vào với cô ạ. Nào chúng ta sẽ bắt đầu học nào. Đợi một chút nữa là chúng ta vào nha. Chào mọi người ạ. Vào đây. Ok, nào ngày hôm nay chúng ta sẽ có một phần liên quan đến phần sử dụng thì quá khứ để kể chuyện. Today we're going to learn about using the past tenses to talk about the things that happened in the past. Những cái thứ mà đã xảy ra trong quá khứ chúng ta sử dụng với quá khứ đơn, quá khứ tiếp diễn và quá khứ hoàn thành nhé. Nào cái này thì cô nói qua, đây là các thì quá khứ thông thường là quá khứ đơn này. Thì công thức của nó là chủ ngữ cộng với lại was hoặc were. Xong sau đó chúng ta cộng với lại tính từ hoặc danh từ. I was a firefighter 5 years ago. Đây là cách đầu tiên sử dụng với to be trong quá khứ đơn. Hai là các bạn có thể sử dụng chủ ngữ cộng với lại verb thêm ed hoặc verb ở cột số 2 bảng động từ bất quy tắc. Đây là với thì quá khứ đơn nha. Ok chưa ạ? Nào ví dụ nhé, chúng ta có câu như sau. He taught French in this university before. He taught in the past. He taught French in this university in the past. Vậy các bạn cứ hiểu với phần quá khứ đơn, tức là một việc đã xảy ra và kết thúc rồi. Kết thúc rồi trong quá khứ. Nó phải là kết thúc rồi các bạn nhé. Còn nếu nó chưa kết thúc thì các bạn không được sử dụng quá khứ đơn đâu các bạn ạ. Được chưa ạ? Rồi, vậy bây giờ chúng ta sẽ có câu như sau nhé. Hoàng sẽ có hai ví dụ ở đây với hai phần. Một là về phần sử dụng to be này, hai là về phần sử dụng với verb này. To be thì các bạn nhớ verb to be, động từ to be trong quá khứ đơn các bạn sử dụng là was hoặc were. Còn nếu mà các bạn sử dụng động từ bình thường các bạn nhớ phải sử dụng thêm ed hoặc sử dụng verb ở cột 2 bằng động từ bất quy tắc. Được chưa? Rồi vậy chỗ này chúng ta sẽ có câu là he taught French in this university in the past. He taught French in this university in the past. He taught French in this university in the past, mà nghĩa là anh ta đã từng dạy tiếng Pháp ở cái trường này. Anh ta từng dạy tiếng Pháp ở cái trường này trong quá khứ, đúng không ạ? Được chưa cả lớp ơi? Ở đây cô Hoàng nhớ các bạn lưu ý cho cô là khi mà chúng ta sử dụng với lại to be was và were thì số ít là was 3 chữ, nó ít hơn đúng không ạ? Còn số nhiều là were 4 chữ nhé. Có rất nhiều bạn đến bây giờ vẫn đang nhầm giữa hai cái này nhé. Số ít thì chúng ta sẽ sử dụng là was, còn số nhiều sử dụng là were, được chưa ạ? Số ít thì sử dụng were 3 chữ, còn số nhiều thì sử dụng là were. Ví dụ they were sick yesterday, so they didn't go to school. Hôm qua chúng bị ốm nên là chúng không đi học, đúng không? Vậy trong trường hợp này các bạn sẽ thấy chỗ này dùng là they were, bởi vì chủ ngữ của nó đang là số nhiều nên chúng ta dùng là were. Tính từ sick thì phải đi với lại động từ to be were, chứ chúng ta không nói là they sick mà phải dùng là they were sick yesterday. They were sick yesterday, so they didn't go to school. Được chưa các bạn ơi? They were sick yesterday, so they didn't go to school. Đây là phần mà các bạn sẽ để mô tả bất kỳ một cái điều gì đấy đã xảy ra trong quá khứ nhé. Đấy là xong phần đầu tiên, đây là quá khứ đơn. Tiếp tục cô nhắc tiếp về phần quá khứ tiếp diễn.
Quá khứ tiếp diễn là một việc phải xảy ra tại đúng một thời điểm nào đấy, đúng không ạ? Một việc xảy ra tại đúng một thời điểm trong quá khứ. Một việc xảy ra tại đúng một thời điểm trong quá khứ. Nếu như các bạn thiếu cái phần thời điểm này thì các bạn sẽ không thể chia được, đúng không? Công thức của nó là was were cộng verb in. Nào, thông thường dấu hiệu của nó có một số cái như sau nhá. Cái này thì cô phải nhắc này. Đầu tiên ạ, dấu hiệu này. At this time, yesterday, at 6, yesterday, at 9 p.m. last Saturday. Đấy. Vân vân và vân vân. Đây là dấu hiệu của quá khứ tiếp diễn. Được chưa các bạn ơi? Vậy bây giờ con sẽ lấy một ví dụ nhé. Có một đặc điểm như sau này. Một việc đang diễn ra, một việc khác chen vào, thì việc đang diễn ra chia ở quá khứ tiếp diễn. Còn việc chen vào ấy thì chia quá khứ đơn. Nào, cô ví dụ một câu như sau nhá. Yesterday, when we were passing the street, we saw a car, we saw an accident. Đấy, đây là một câu ví dụ của cô Hằng nha. Yesterday, when we were passing the street, we saw an accident. Vậy đây các bạn sẽ nhận ra chúng ta sẽ có hai vế, đúng không? Một này, đây là một việc đang diễn ra là tôi đang đi qua đường, passing the street. Passing the street, đúng không? Và cái việc là tôi thấy một cái gì đấy, thì ở đây các bạn thấy động từ see, ngay lập tức bị chia quá khứ đơn thành saw. Còn cái việc kia là đang đi qua đâu thì sử dụng là were passing the street. Vậy cả câu là yesterday, when we were passing the street, we saw an accident. Yesterday, when we were passing the street, we saw an accident. Được chưa? Vậy câu này nghĩa là hôm qua khi tôi đang đi qua đường thì tôi đã thấy một cái vụ tai nạn, được chưa? Vậy một việc nào đấy xảy ra ngắn hơn, cái việc chúng ta thấy một vụ tai nạn thì nó sẽ ngắn hơn chia ở quá khứ đơn, còn cái việc kia chia ở quá khứ tiếp diễn. Được chưa các bạn ơi? Nào bây giờ các bạn lấy được một ví dụ nhé. Mời các bạn lấy cho cô một ví dụ nào. Rồi nào, mời các bạn đặt câu cho cô nhé. Nào, ví dụ nhé, chúng ta có một số câu như sau.
We were checking our bank account when a thief, a robber broke in. We were checking our bank account when a robber broke in. Ở đây tôi có một từ đó là từ robber, là kẻ cướp. Động từ tiếp theo là động từ break in, là đột nhập vào. We were checking our bank account when a robber broke in. Câu này mang nghĩa là chúng tôi đang kiểm tra tài khoản ngân hàng thì một tên cướp đột nhập vào. Được chưa ạ? Rồi câu của Hằng như sau nhé, nhắc lại lần nữa này. We were checking our bank account when the robber broke in. We were checking our bank account when the robber broke in. Chúng tôi đang kiểm tra tài khoản ngân hàng thì một tên cướp đột nhập vào, đúng không? Nào, một số bạn comment như sau nhé. Last week, when I was going home, I met my old friends. Đúng rồi. I was going home, I met my old friends. Đúng. Yesterday, we were meeting about the target next quarter. My boss came with a big birthday cake. Very good. Câu này rất hay. Yesterday, when we were meeting about the target next quarter, hoặc the next quarter's target, tức là các bạn sử dụng sở hữu cách ở đây nhé. Sử dụng như thế nào cũng được. Yesterday, when we were meeting about the target next quarter, hoặc the next quarter targets. Thêm chữ SC nhé, thông thường là các mục tiêu ấy. Yesterday, we were meeting about the targets next quarter, hoặc the next quarter's target. My boss came with a big birthday cake. When I was learning English with Miss Hằng, my son cried. Rồi. Rồi. When I was singing, the audience clapped their hands. Okay? When I was singing, the audience clapped their hand. Okay, good. Tiếp tục nào. Last night we were going out, it was rainy. Câu này khi mà bạn sử dụng này thì it rained luôn nha chị Cú ơi. Last night we were going out when it rained. Chúng tôi đang đi ra ngoài để trời mưa, đúng không? We were going out when it rained. Yesterday I was having lunch. Hằng Trần xem lại câu này. Having nha. We were checking our bank account when the robber broke in. Ok, được rồi đấy. Ở đây có một ví dụ nhá. Ngày hôm qua khi chúng tôi đang họp về cái mục tiêu của quý tới, đúng không ạ? Thì sếp của tôi đến. We were presenting our project when the electricity cut out hoặc là went out nha. Went out. Được chưa? Yesterday when we were seeing rain, I saw strong wind. Câu này của Hiếu Phương không đúng này. Khi mà tôi thấy cái gì thì cái động từ see của chúng ta ít khi chia phần tiếp diễn nhé. Cái này chỉ đơn giản là yesterday I saw, hoặc là the rain was cái gì đấy, đúng không? It was raining. I saw strong wind. Yesterday it was raining. Trời đang mưa thì tôi thấy cái gì đấy. Yesterday it was raining when I saw strong winds. Yesterday it was raining when I saw strong winds. Đấy thì câu đấy còn được nha bạn ơi. Ngày hôm qua trong lúc trời mưa thì tôi đã thấy rất là nhiều gió to, đúng không ạ? I saw strong winds. Đấy, chứ không nói là I see xong lại còn I saw nữa, đúng không ạ? Được chưa?
Được chưa các bạn ơi? Rồi nhá, nào chúng ta tiếp tục nhá. Viết phần tiếp theo đây là quá khứ hoàn thành. Quá khứ hoàn thành thì thông thường nó sẽ hướng đến một việc xảy ra trước một sự việc nào đấy trong quá khứ. Cái quan trọng nhất là từ trước này các bạn ạ, nên là cô đang highlight vào cái từ trước này nha. Quá khứ hoàn thành là một việc xảy ra trước một sự việc trong quá khứ nhá, tức là việc đấy là phải hoàn thành rồi mới đến việc tiếp theo ở quá khứ, đúng không ạ? Cô ví dụ một câu như sau nha. Công thức đã nhỉ? Chủ ngữ cộng với lại had cộng P2. Dấu hiệu thì bao giờ nó có 3 từ là từ before, by và by their time, cộng với mốc thời gian hoặc cộng với một mệnh đề chia quá khứ đơn. Nào bây giờ sẽ làm đúng như những cái gì mà chúng ta vừa ghi ở bên trên dòng màu vàng đây nhé các bạn nhìn này. Quá khứ hoàn thành là xảy ra một việc trước một sự việc gì đấy trong quá khứ, đúng không ạ? Hoàn thành là một việc xảy ra trước một sự việc gì đấy trong quá khứ. Quá khứ hoàn thành là một việc xảy ra trước một sự việc trong quá khứ, đúng không? Vậy bây giờ tôi sẽ nói như sau nhé. Yesterday I had dinner before I went out with my friend. Nào, có ai đã dịch được câu này luôn không nhỉ? Yesterday I had dinner before I went out with my friend. Yesterday I had dinner before I went out with my friend. Yesterday I had dinner before I went out with my friend. Vậy câu này các bạn để ý cho cô nhé. Công thức của chúng ta là had cộng P2. Had cộng P2. Được chưa? Và khi mà bạn sử dụng had cộng P2 thì các bạn thấy này, động từ ăn tối sẽ là have a dinner. Vậy had là cái từ trợ động từ, đúng không ạ? Ăn tối sẽ là had dinner chia tiếp vào P2. Trước khi tôi đi ra ngoài với bạn, đúng không? Vậy cái việc ăn tối xảy ra trước cái sự việc đi ra ngoài, nên chúng ta đang chia nó ở quá khứ hoàn thành. Đang chia nó ở quá khứ hoàn thành, đúng không ạ? Thấy chưa? Ok chưa? Vậy các bạn, câu đầu của Hoàng là ngày hôm qua trước khi đi ra ngoài ăn tối thì tôi đã đi ngày hôm qua trước khi đi ra ngoài với bạn thì tôi đã ăn tối, được chưa ạ? Ngày hôm qua tôi đã ăn tối trước khi đi ra ngoài với bạn. Các bạn dịch theo chiều nào cũng được. Nhưng cái vấn đề luôn luôn đó là quá khứ hoàn thành là xảy ra trước, nên chỗ này phải dùng là had dinner, được chưa? Được chưa các bạn ơi? Nào, đặt một câu với cái phần quá khứ hoàn thành cho cô nào. Ví dụ một câu nữa nhé. The marketing department had finished their strategy before the BOD asked for them. The marketing department had finished the strategies before the BOD asked for them. Nào, câu này dịch là gì các bạn nhỉ? The marketing department had finished their strategies before the BOD asked for them. Câu này dịch là cái bộ phận marketing đã hoàn thành được những cái strategies, chiến dịch nhé. Bạn nào chưa biết từ này thì các bạn lại ghi cho cô nha. Chiến dịch. Before the BOD asked for them. BOD là Board of Directors. Board of Directors. Hội đồng quản trị hoặc là ban giám đốc, được chưa? Board of Directors ask for them. Động từ ask for là hỏi về cái vấn đề gì, thậm chí còn là xin về cái vấn đề gì nữa. Đấy, các bạn có thể hiểu mấy câu từ này như vậy nha. Nào, câu của Quang như sau nhé. The marketing department had finished the strategies before the BOD asked for them. Câu này mang nghĩa là cái bộ phận marketing đã hoàn thiện toàn bộ những chiến dịch trước khi mà hội đồng quản trị hỏi chúng, đúng không? Nào, mời các bạn đặt cho cô một câu liên quan đến phần quá khứ hoàn thành nhé các bạn nha, tuân thủ đúng cách sử dụng nha.
I had finished, or we had completed the design for the new products before our boss asked. Okay, good. We had completed the design for the new products before our boss asked. Good. Or before our boss required. Hay hơn nha. Products. We had completed the design for the new products. Ở chỗ này nên sử dụng là design, đúng không ạ? Số nhiều sản phẩm thì sẽ có nhiều thiết kế thôi. We had completed the designs for new products before our boss required. Good. I had had dinner before I went out with my friend. Được rồi ạ. I had finished my report. Had finished thôi nhé. I had finished my report before I came to the BOD meeting. Good. I had bought a new car before its price reduced 20%. Okay. I had bought a new car before its price reduced 20%. Last night I had gone out with my family before I saw a film. Had gone out with my family before I saw a film. Good. I had graduated from university before I searched for a job. Search for a job, đi tìm kiếm việc. Tôi đã tốt nghiệp trường đại học trước khi tôi kiếm việc, đúng không? The students had finished the paper test before I requested them. Được rồi. The students had finished the paper test before I requested them. Được rồi, chính xác. I had graduated from university before I searched for the job. Được rồi ạ. Ok. Và tiếp tục nha, chúng ta sẽ có thi cuối cùng được gọi là thi quá khứ hoàn thành tiếp diễn. Thì thực tế hai cái thi này quá khứ hoàn thành và tiếp diễn giống nhau các bạn ạ. Đúng không? Công thức của nó như sau các bạn nhé. Công thức của nó vẫn là chủ ngữ cộng với lại had cộng been cộng verb in. Chủ ngữ cộng had cộng been cộng verb in. Chủ ngữ cộng had cộng been cộng verb in. Được chưa? Vậy bây giờ chúng ta sẽ xem nha, chúng ta sẽ có những cái phần như thế nào nha. Nào, ở trong phần này các bạn ghi nhớ cho cô này, quá khứ hoàn thành ấy, thì sẽ tập trung vào kết quả của hành động. Còn quá khứ hoàn thành tiếp diễn thì tập trung vào quá trình hành động các bạn. Kết quả liên quan đến số lần, lượt và lượng. Còn phần quá khứ hoàn thành tiếp diễn, các bạn mà nhớ theo cách này của cô Hoàng thì các bạn sẽ nhớ rất là nhanh các bạn ạ. Bởi vì nó sẽ không bị nhầm lẫn, được chưa? Quá khứ hoàn thành và quá khứ hoàn thành tiếp diễn này các bạn thấy là có thể dùng lẫn cho nhau được. Tuy nhiên, nếu khi các bạn sử dụng quá khứ hoàn thành thì các bạn nhớ tập trung vào kết quả liên quan đến số lần, số lượt và số lượng. Còn quá khứ hoàn thành tiếp diễn thì tập trung vào quá trình liên quan đến thời gian, số giờ phút, tháng năm, vân vân và vân vân. Các bạn nhớ ghi nhớ cho cô phần này nha. Và bây giờ chúng ta sẽ lấy ví dụ như sau nhé. My friends had been learning at Oxford University for 5 years before he got married. My friends had been, my friend, thêm chữ S gì bỏ đi ạ. My friend had been learning at Oxford University for 5 years before he got married. Vậy câu này vẫn là một việc xảy ra trước một sự việc gì đấy đúng không ạ? Anh ta đã đi học ở trường đại học Oxford được 5 năm trước khi anh ta kết hôn đúng không ạ? Vậy hai cái việc này thì có một việc xảy ra trước, đó là anh ta đi học trước nên sử dụng về quá khứ hoàn thành. Nhưng bởi vì ở đây chúng ta có từ là từ 5 năm các bạn ạ. Nên thì hợp lý nhất ở đây vẫn là thì hoàn thành tiếp diễn. Thì hợp lý nhất ở đây chúng ta sử dụng thì hoàn thành tiếp diễn. Vậy chúng ta kể lại một chuyện đó là my friend had been learning, bởi vì ở đây có 5 năm nên các bạn sử dụng hoàn thành tiếp diễn liên quan đến số giờ phút tháng năm đúng không? My friend had been learning at Oxford University for 5 years before he got married.
before he got married. Được chưa? Nhắc lại nhé. My friend had been learning at Oxford University. My friend had been learning at Oxford University for 5 years before he got married. For 5 years before he got married. My friend had been learning at Oxford University for 5 years before he got married. Được chưa các bạn ơi? I had been revising the lessons every day to prepare for the last semester. I had been revising the lessons every day before to prepare for the last semester. For the last semester. Ở đây Đại Hòa đang lấy một ví dụ như lại không có một vế là xảy ra trước một sự việc gì đấy. Các bạn ghi nhớ cho cô nhé. Quá khứ hoàn thành hay là hoàn thành tiếp diễn đều phải diễn ra một sự việc xảy ra trước một sự việc gì đấy trong quá khứ thì mới làm được các bạn nhá. Đấy. Nếu bây giờ các bạn thiếu một cái vế thứ hai là không có được nha. Được chưa? Nào, cái ví dụ tiếp nhá. My father had built 5 houses before he retired. My father had built 5 houses before he retired. Câu này mang nghĩa là bố của tôi đã xây dựng được 5 ngôi nhà trước khi mà ông ấy nghỉ hưu. Vậy cái việc mà xây nhà còn xảy ra trước cái việc ông nghỉ hưu, đúng không ạ? Và cái nó đang tập trung vào 5 cái ngôi nhà, có nghĩa là đang nói đến số lượng, đúng chưa? Mà nó là số lượng các bạn sử dụng cho cô quá khứ hoàn thành như cô vừa nói bên trên. Hoàn thành sẽ tập trung vào số lượng, còn hoàn thành tiếp diễn thì tập trung vào quá trình hành động liên quan đến số thời gian, tháng, 5 phút. Được chưa? Giờ, tháng, phút, năm. My friend had been learning at Oxford University for 5 years before he got married. Bởi vì trên được sử dụng had been learning. Vì đây là câu hoàn thành tiếp diễn với phần quá khứ hoàn thành. Nhưng ví dụ ở dưới nó chỉ liên quan đến 5 cái ngày thôi, 5 cái nhà thôi, nó là số lượng. Nên các bạn sử dụng cho cô là had built chứ không phải là had been building nha các bạn nhé. Vì nó đang liên quan đến số lượng, các bạn sử dụng cho cô quá khứ hoàn thành. Và vẫn phải đảm bảo cho cô là với một từ là từ before, việc diễn ra trước một sự việc gì đấy thì mới được. Còn nếu không có phần này thì coi như là không đúng. Không có phần này thì coi như không đúng. Được chưa các bạn ơi? Nào, ví dụ một số bạn nói như sau: I have been working part-time jobs for 2 years before I became a billionaire. Ok, chính xác rồi Nhật ơi. I have been working as a part-time, ví dụ như các bạn nói là tôi thường có cái gì đấy, đúng không ạ? I have been working as a part-time officer hoặc là as a part-time staff. I have been working hoặc là I have been having part-time jobs for 2 years before I became a billionaire. Đúng rồi. My friend had been learning at Oxford University for 5 years before. Nhớ có chữ SC và chữ years. Hoàng Giang, she had a baby before she got married. Okay? Câu đây đúng ạ. My father had built. Câu này nhớ là built phải chia nhá.
I have been working for 10 years before I signed up a master course. Rồi, chính xác. I have been working for 5 years before I signed up a master course. Đúng rồi. Ok đấy. Rồi, mời các bạn nào. Tiếp tục đi nào. Tôi đã đi làm được 10 năm trước khi tôi đăng ký học Masters. Ở đây mang nghĩa là học thạc sĩ. Vậy ở đây các bạn có thể sử dụng là I have been working for 10 years before I signed up a master's course. Không chữ SC nhá. A master's course. A master's course. Sign up a master's course. A master's course. I have been working for 10 years. Đây là với số thời gian. Before I signed up a master's course. Được chưa? Rồi xong nhé. Vậy phần này chúng ta vừa mới học liên quan đến phần cách sử dụng từ với phần quá khứ đơn để diễn tả mô tả các việc đã xảy ra, đúng không ạ? Nên là bây giờ các bạn về nhớ ôn bài và học bài cho cô nha. That's all for today. Bye bye and see you. Xin chào mọi người.